gà con, đập cánh vương cổ gọi ông mặt trời, bố là dũng sĩ oai nhất trên đời. Xù lông ngon mắt hù quả dọa dìu, bảo vệ con yêu mẹ là số một. Hai tấm gương tốt con soi mỗi ngày, xù lông vương cổ như bố mẹ này. Hai tấm gương tốt con soi mỗi ngày, xù lông vương cổ như bố mẹ này. Nguyễn Ngọc Hưng. Chicken, flap your wings and stretch your neck, call the sun. Dad is a brave man, the best in the world. Fluffy eyes, the crow scares the kite. Protect your baby, mother is number one. Two good mirrors, I look every day. Fluffy, stretch your neck, like these parents. Nguyen Ngoc Hung, VN Binh Dinh Magazine, No. 117 to 118, January and February 2023. Cánh vương cổ